Dạ, kênh Máy Cắt Cỏ Nhật Bản Ngọc Trinh kính chào cô chú anh chị. Thì trưa hôm nay ngày 22 tháng 5 em lên cho cô chú anh chị mình 9 con máy tham khảoให้cô chú. Đó. Thì có tôm gời nè, tôm liền. Máy nòng nhỏ có, lớn có cô chú. Từ 31 ly đến 39 ly cô chú. Thì đầy đủ các dòng luôn cô chú. Kawasaki nè, Robin, Magu, Makita. Và một em Nativo ha. Để em quay sơ lược từ con cho cô chú mình xem. Nativo nè, Mitsubishi, Magu 320, Magu 26 tôm gời, Robin 25 tôm gời ha, TJ 27 tôm liền, Magu 303 tôm gời, Makita 4 thì nòng 39 ly tôm gời, Kawasaki TGX tôm gời luôn cô chú. Này thì 9 con hết, 7 con tôm gời cô chú, 2 con tôm liền ha, 7 con tôm gời, 2 con tôm liền. Rồi giờ em cho chi tiết từ con cô chú mình tham khảo ha. Đầu tiên có một con Nativo 23cc nòng 32 ly hay cô chú. Con này nòng bon còn mới chát như mới, sử dụng chế quanh gồ, hai kim đời mới ha. Mình săn lớn trắng tươi rồi cô chú. Tinh lì, ốc tán còn sáng đẹp. Là lấy lớn, tay ga bóp, công tắc trên cần nữa ha. Đầu bò chén kẹp, mới chát nguyên viên luôn cô chú ơi. Rồi để em test máy cô chú mình nghe tiếng đó ha. Tiếng nhân ti cực kỳ chắc luôn cô chú. Tiếng máy thì siêu khỏe, con máy còn mới trên 90% cô chú ơi. Hôm nay em lên mã là G ha. Trưa ngày 22 tháng 5, con này mã là G1. G1 1 triệu mốt. Em bao ship ha, tặng kèm 6 món phụ kiện đầy đủ cho cô chú anh chị mình luôn. Một con máy siêu mới. Đây, đầu tiên thì em có gửi cho cô chú anh chị mình một lon nhớt test máy ha. Thứ hai là một cây lục giác. Thứ ba là một sợi dây đeo thôi cô chú. Thứ tư là một cây tiếp mở bugi. Thứ năm là một cái ổ cước. Thứ sáu là một cái lưỡi cắt, lưỡi dao thôi cô chú. Đó, mỗi con máy em đều gửi tặng kèm 6 món phụ kiện cho cô chú anh chị mình. Giá em báo trên video là bên em đã bao ship hả cô chú. Cô chú ở nhà mình đặt hàng thì cho em xin tên, địa chỉ, shipper giao tới nhà mình kiểm tra đúng mẫu mã như trên video. Cô chú chuẩn bị săn sẵn mình chăm vật test nổ ngon lành mới thanh toán cho shipper hả cô chú. Thì bên em bán hàng không có lấy cọc trước luôn, hoàn toàn miễn phí vận chuyển cho cô chú anh chị mình ha. Giá em báo trên video thì cô chú chỉ trả đúng số tiền trên đây thôi, còn lại là bên em sẽ lo hết. Số điện thoại đặt hàng có để trên góc màn hình nha cô chú, 0941677335. Rồi tiếp theo em có một con Mitsubishi TL23 nòng 31 ly, con máy cũng siêu mới luôn cô chú. Nòng bô nè, còn trắng tươi à, mình săn lớn trắng tin ha. Con này sử dụng chế quanh gồ 2 kim, lóc thì dập nổi mất in dao băng. Dây giật con này còn mới chát cô chú, nó về nó bị cắn, nó gãy mắt nang ở đây à, nứt một nang ở đây ha. Con này tôm gời 260 cô chú. Tôm gời mình có thể tháo đầu nó ra được, lên mình xịt thuốc rồi cũng ok. Tay lái lớn, tay ga giữ, tem mát, ống cần, đầu bò chén kẹp nguyên viên còn mới chát à. Rồi để em test máy cô chú mình nghe tiếng nữa ha. Dòng Mitsu thì tiếng anti nó chắc nịch thôi cô chú. Nòng 31 ly, con này thì xài bền ha, tiết kiệm xăng, chế quanh gồ 2 kim. Rồi con này mã là G2 ha cô chú, 1.900.000 em bao ship. Mitsubishi TL23 G2 1.900.000 nè.
Tiếp tục ở đây em có một con Maru Yama 32cc, nòng 38 ly cô chú. Con máy cũng còn khá là mới luôn. Bình xăng lớn còn trắng tươi cô chú, giật trợ lực ngược ha. Nòng bô này còn sáng đẹp. Con này sử dụng chế quanh gồ một kim. Tùm G260. Tùm G260 cô chú. Con này sử dụng tay lái lớn, tay ga dữ. Cần còn là sáng đẹp cô chú ơi. Đầu bò trắng kẹp của nó nè, nhìn zin lăn im hết rồi. Trắng cỏ zin theo máy luôn. Để em test máy cô chú. Còn 38 ly, tiếng máy siêu lực. Con này thì thích hợp cho các anh các chú mình về đánh cước ha, hoặc là mấy anh đi phát thường xuyên chuyên nghiệp á, giật trợ lực ngược nữa, mình kéo rất là khỏe. Máy thì rất là nhạy nổ ha. Rồi con này mã là G3, 2.700.000 cho một em Maru 32 nòng 38 ly cô chú. G3 2.700.000, em bao ship tặng đầy đủ phụ kiện ha cô chú. Mình cứ việc ở nhà cho em số điện thoại, tên, địa chỉ, em sẽ ship tới nhà mình, em bao ship luôn ha. Tiếp theo em có một con Maru nữa nè cô chú, 26cc nòng 34 ly ha. Con máy màu đỏ không còn sáng đẹp nữa, nhưng mà trong quá trình vận chuyển về nó có bị gãy cắn ở đây cô chú, gãy hai nang ở đây ha. Nòng bô thì cũng còn sáng đẹp nè, giật trợ lực lớn. Con này thì bình xăng lớn trắng tươi, sử dụng chế quanh gồ một kim luôn ha. Tùm G260 cô chú. Con này tay lái lớn, tay ga dữ. Công tắc nó nằm ở trên cần luôn nè cô chú. Đầu bò trắng kẹp thì còn mới chát à, nguyên zin lăn im ha. Rồi, để em test máy cô chú anh chị mình nghe tiếng. Về cô chú cứ bơm xăng lên ha, nó có cái eo rồi sao mình kéo xuống, mình lên một nhí ra. Xăng nó qua chưa có đều. Tiếng anti con này chậm ấm ha. Nòng 34 ly, tùm G, dây giật nó cũng còn mới nè, giật trợ lực lớn đó. Rồi, con này là Maru 26, mã là G4, 1.800.000 cho một em Maru 26 tùm G. Vậy cô chú mình lấy cái đầu nó mình lên xịt thuốc cũng ngon nữa ha. Nòng 34 ly, xịt thuốc phát cỏ gì cũng khỏe cô chú. G4 1.800.000 ha. Còn cô chú muốn đánh cước mạnh thì mình ginh em con G3 nãy ha, còn 38 ly. 34 thì mình phát lưỡi dao. Với lại cô chú có thể gắn đầu bò tôi hít túi nước. Rồi tiếp theo em có một con Robin cốc ngỗng, nòng 34 ly nha. Con này 255 là cô chú, chụp giật trợ lực lớn ha. Dây giật còn trắng tươi như mới. Nòng bô thì sáng đẹp, bình xăng lớn trắng tin luôn. Con này thì sử dụng chế quanh gồ một kim.
ngoại hình còn sáng đẹp, áo gió còn mới chát. Tùm gời 260 đấy cô chú. Tay lái lớn, tay ga dữ, ống cần còn sáng đẹp luôn. Đầu bò chén kẹp của nó hình như mới. Tiếng ga anti chắc nịch cực kỳ hay luôn. Kéo nổi tay luôn một chút. Rồi, con này mã là G5 1.8 triệu cô chú, cho một em Gobin nòng 34 ly siêu mới luôn. G5 1.8 triệu, máy Nhật bãi mà kiếm máy mới thứ này nè cô chú, khoảng từ 85-90% trở lên thì tụi em phải tuyển chọn ha. Còn lấy xô thì nó sẽ có những con xấu hết cô chú. Này là mình lấy tuyển, giá nó thành nó sẽ hơi nhỉnh một xíu, nhưng mà mình được một con máy còn mới nè, đẹp, chất lượng, nòng bô nó còn sáng đẹp cô chú. Về mình xài nó cũng bền hơn một xíu ha. Mấy con này thì xài lướt à. Rồi G5 1.8 triệu em bao ship tặng đầy đủ phụ kiện ha. Tiếp tục một em Kawasaki TJ27. Máy này cũng máy tiễn đẹp cô chú ơi, giật trợ lực lớn nè, dây giật mới chát rồi, sử dụng chế ngang ghi theo máy nha. Con này là có e tự động nè cô chú, mình bơm xăng lên, nhấn e nó vô ha, rồi mình giật mình lên ga, nó sẽ trả lại bình thường. Nòng bô con này còn trắng tươi, mình xăng lớn trắng ha. Con này tinh len ha cô chú, nòng 34 ly Kawasaki TJ27. Ống cần còn sáng đẹp, tay lái lớn, tay ga dữ, tem mát còn đầy đủ ha cô chú. Đầu bò còn sáng trắng như mới vậy. Trắng cỏ ghiền theo máy luôn, màu vàng siêu đẹp. Rồi, để em test máy cô chú cho mình nghe tiếng. Tiếng của nó khỏe lắm cô chú. Giật trợ lực lớn đó, mình kéo rất là nhẹ nhàng. Cái chân bui nó còn mới chát à. Trong này cô chú. Đây, con này mã là R6 1.900.000. Một em TJ27 đẹp. Em cũng bao ship tặng đầy đủ phụ kiện cô chú, con nào cũng vậy thôi. 1.900.000 R6. Tiếp theo có một con máy Magu đánh cước này cô chú ơi. Con này thì nòng 36 ly ha, Magu Yamaha MB305, sử dụng chế quanh gồ một kim, nòng bô còn sáng trắng hơn cô chú. Cái mui nó còn mới chát à. Bình xăng lớn cũng còn sáng đẹp ha, dây giật cũng còn mới nè, giật trợ lực lớn. Con này tùm gời 260 luôn ha cô chú, nòng 36 ly, tay lái lớn, tay ga dữ, đầu bò chén kẹp, chắn cỏ gì nguyên zin theo máy ha. Giờ để em test máy cô chú. Máy này thì em chăm xăng, em chưa có test thử trước đó cô chú, thì sử dụng về mình cũng thực tế gì luôn, giống như em giao máy cô chú thì cô chú chăm xăng vô, mình cứ bơm xăng lên ha, rồi mình bật cái e nó lên,
cô chú mình giật nhúng nhẹ một miếng ra rồi mình giật ha. Magu đồng 36 ly. Con này đánh cước siêu khỏe nè, cô chú mà gắn tu hít dưới nước cũng bao ngon luôn ha. Rồi, cái đầu tùm rồi có thể lên mình xịt thuốc được nữa cô chú. Rồi, con này là mã G7 2.300.000 ha, em bao ship tặng đầy đủ phụ kiện. G7 2.300.000 rồi em Magu 36 ly. Tiếp tục em 4 thì Makita đồng 39 ly, con máy siêu to luôn cô chú. Ngoại hình thì gấp rưỡi cái con TGX này luôn hay cô chú. Cao nhìn nó cứng cáp khỏe lắm cô chú. Đồng 39 ly về mình đánh cước cũng ngon lành. Máy 4 thì xài xăng riêng nhớt riêng ha. Mấy bác mà lớn tuổi thích dòng 4 thì á thì mình ginh mấy em 4 thì này đi cho nó bền này cô chú, tiết kiệm xăng nữa, nòng lớn thì nó khỏe ha. Mấy anh mà mình thích 4 thì á thì mình chốt mấy em này đi. Giá thì nó chỉ nhỉnh hơn mấy con máy tàu một xíu cô chú, nhưng mà chất lượng thì xài gấp 3-4 lần ha. Con này đặc biệt cái nữa là tôm gời 330, tôm lớn bố lớn luôn ha cô chú. Nhìn cái tôm cực kỳ chắc chắn luôn, tôm mần nhôm cứng chắc nè. Đồng 39 đi. Ống cần còn siêu mới ha, ống nó ống 28 ha cô chú. Tay lái lớn, tay ga dữ, đèn mát còn đầy đủ hết trơn. Chắn cỏ về nó không có lên được cái chắn cỏ mới bự cho nó ha. Chắn cỏ loại to coi chú. Đầu bò trứng kẹp thì nguyên ghi. Ống 28. Rồi. Cũng tương tự như mấy con kia thì cô chú mình về mình bơm xăng lên, đặt cái e lên, mình giật ha. Khi mà máy ống thì em giao đi em sẽ xả hết nhớt hết cô chú. Tại vì mình vận chuyển xăng với nhớt là em phải đổ hết. Về cô chú mình nhớ chăm nhớt lại ha. Nhớt còn máy 4 thì cô chú cứ để cái máy mình nằm gì đi, mình chăm ngang cái mặt nắp nhớt là được. Tầm em nắm luôn. Vì máy không đau nữa. Giật trợ lực mình kéo nhẹ nhàng. Máy thì bên em đã dọn nổ ngon lành này. Vậy cô chú anh chị mình chỉ việc xài thôi. Bên em bán hàng là máy bao zin ha cô chú, chỉ xúc rửa vệ sinh bình xăng con rồi rửa gáy con máy lại cho nó sạch đẹp thôi cô chú. Còn lại là nòng bô thì bê tông rồi em bao zin hết ha. Con này mã là G8. G8 3.200.000. Em bao ship tặng đầy đủ phụ kiện ha, cho một em 4 thì nòng lớn. G8 3.200.000 ha cô chú. Rồi một em siêu nhỏ gọn siêu lực luôn, Kawasaki TGX 231 23. Con này nòng 32 ly cô chú. Áo về nó có bị gãy nhẹ đây ha. Nòng bô thì còn trắng sáng, bô tản nhiệt bằng gan. Bình xăng lớn cũng còn sáng đẹp nè. Dây giật con này còn quá chát ha. Giật trợ lực nhỏ ha. Sử dụng chế quanh gồ một kim, lóc thì dập nổi made in Japan cô chú. Tôm G260, nước sơn tôm còn sáng đẹp nè. Ngoại hình con máy còn rất mới ha cô chú. Tay lái lớn,
có lên tay ga bóp xe đạp cho nó thấy cô chú. Tem mát, ống cần còn sáng đẹp, nét sơn ống cần còn sáng ha. Đầu bò chán kẹp thì nguyên ghim, lăn ghim luôn, ống đỏ ghim theo máy luôn cô chú. Tiếng con này cực kỳ lanh. Hôm bữa em có bán cho mấy anh kia là em thấy nòng 32 ly, anh hỏi đánh cước nổi không thì em kêu ảnh thử ha. Thì con này đánh cước cỏ thưa ngon lành luôn cô chú, giống như cỏ vòng vòng nhà mình. Nó có sỏi đá thì mình gắn ổ cước bên em tặng, mình phát cho nó an toàn ha. Nòng 32 ly, dòng tua nó nhanh lắm cô chú. Tiếng nghe rất là lanh ha. Con này mã là G9, 1.700.000. Em bao ship tặng đầy đủ phụ kiện ha. Rồi, clip đến đây kết thúc cô chú. Cảm ơn cô chú đã xem hết clip nha. Cô chú cần dòng nào thì cứ gọi điện liên hệ trực tiếp với em ha. Ngoài ra những con máy ở đây thì em còn rất là nhiều dòng hết cô chú. Đủ loại, đủ nòng luôn cô chú ơi. Đầu máy thì em cũng có nhiều luôn cô chú. Đầu máy tum gời ha, để mình lên xịt thuốc nè, hoặc là cô chú nhà có cây cần á, cô chú cứ liên hệ em đi. Đầu máy thì nhà em rất là nhiều, hoặc là cần máy cô chú. Cần thì em còn cần 260 cơ mà, cần 330 thì rất là ít. Cần 330 thì em có cần tum lớn đời mới giờ hay cô chú. Cần mới, cần tàu thì em có, cần Nhật Bản thì hết rồi. Rồi, em cảm ơn cô chú đã xem hết clip ha. Chúc cô chú mình thật nhiều sức khỏe.